sự thật kinh hoàng về 10 nơi cư trú không tưởng, top 1 sẽ khiến bạn ám ảnh. Trên cùng một hành tinh, có người sống giữa ánh đèn cao ốc, cũng có người ngủ sát mép vực sâu như thể chỉ cần trượt chân là chạm đáy địa ngục. Theo Liên Hợp Quốc, hơn 1 tỷ người đang tồn tại trong những môi trường sống khắc nghiệt vượt xa mọi chuẩn mực an toàn. Từ những ngôi làng bám vào vách đá cao hàng trăm mét, các khu ổ chuột dày đặc đến nghẹt thở, cho tới những công trình có hình dạng kỳ dị thách thức mọi logic xây dựng. Đây không chỉ là nơi ở, mà là giới hạn sinh tồn của con người. Vậy rốt cuộc, con người có thể sống cực đoan đến mức nào? Hãy cùng Cõi Lạ TV khám phá 10 nơi cư trú không tưởng nhất thế giới. Saint-Louis, Haiti. Ngay dưới khu nhà giàu Pétionville, Pétionville của Haiti, có một cộng đồng rực rỡ sắc màu mang tên Saint-Louis. Nhìn từ xa, nơi này giống một bức tranh ghép đầy sức sống. Nhưng thực tế, đây là khu dân cư xây dựng trên sườn dốc của thủ đô Port-au-Prince, nằm sát vùng đứt gãy địa chất, đối mặt rủi ro mưa lớn và sạt lở. Hàng chục nghìn người vẫn sinh sống tại đây, trong những ngôi nhà chồng lên nhau, nền nhà này chính là mái nhà kia. Kết cấu đơn giản, thiếu quy hoạch khiến chỉ một biến động nhỏ cũng có thể kéo theo hiệu ứng dây chuyền. Các con đường hẹp như mê cung, chủ yếu là bậc thang dốc, xe cộ gần như không thể di chuyển. Màu sơn tươi sáng từng được dùng trong dự án làm đẹp thay vì nghèo đói, nhưng việc thay đổi chỉ dừng ở bề mặt. Bên trong, cuộc sống vẫn xoay quanh việc gánh nước, dùng điện tạm bợ và xoay sở trong không gian chật hẹp. Các nhà nghiên cứu đô thị xem Saint-Louis là ví dụ điển hình cho việc con người thích nghi và tồn tại giữa điều kiện tự nhiên khắc nghiệt. Vẻ ngoài bắt mắt không phải là xa hoa, mà là cách cư dân tự tạo hy vọng giữa nghịch cảnh. Làng vách đá Tứ Xuyên, Trung Quốc. Ở vùng núi Tây Nam Trung Quốc, có một ngôi làng như thể đang bám chặt vào vách đá dựng đứng, thách thức mọi giới hạn sinh tồn thông thường của con người. Đó là làng Atuleur, thuộc huyện Chiêu Giác, tỉnh Tứ Xuyên. Ngôi làng nằm ở độ cao khoảng 1.400 m so với mực nước biển, phía dưới là vực sâu gần 800 m. Nhìn từ xa, toàn bộ khu dân cư như đang lơ lửng giữa mây trời, chỉ một sơ suất nhỏ cũng có thể biến thành thảm họa. Nhà cửa trong làng dựa sát vào vách núi, được xây dựng chủ yếu bằng đất nện và gỗ thô sơ, mái nhà đè những tảng đá lớn để chống lại gió mạnh trên cao nguyên. Không có mặt bằng đúng nghĩa, toàn bộ khu dân cư giống như được đặt trên một bệ đá nghiêng, nơi mỗi mét vuông đất đều phải giành giật với độ dốc và trọng lực. Khi sương mù kéo đến, ruộng bậc thang, lối đi và mái nhà lúc ẩn lúc hiện trong làn mây trắng, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ, vừa mong manh đến nghẹt thở. Trong suốt nhiều thế hệ, con đường duy nhất nối làng Atuleur với thế giới bên ngoài là hệ thống thang mây bằng dây và gỗ bám vào vách đá dựng đứng. Người dân phải bám từng bậc để lên xuống mỗi ngày. Về sau, một cầu thang thép với hơn 2.500 bậc được xây dựng thay thế, giúp việc di chuyển an toàn hơn, dù vẫn mất hàng giờ leo núi trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt. Trong làng có hơn 70 hộ dân người Di, sinh sống chủ yếu bằng trồng ngô, ớt và chăn nuôi nhỏ lẻ trên những sườn dốc hẹp. Địa hình hiểm trở từng khiến giáo dục, y tế và giao thương ở đây gần như bị cô lập hoàn toàn. Trẻ em phải leo thang đá mỗi ngày để đến trường, người bệnh chỉ có thể trông chờ vào may mắn. Tuy nhiên, sau khi ngôi làng được biết đến rộng rãi, nhiều chương trình hỗ trợ của chính phủ đã được triển khai. Một phần dân làng chuyển xuống khu tái định cư an toàn hơn, trong khi những người còn lại ở lại phát triển du lịch cộng đồng. Ngày nay, cầu thang thép không chỉ là con đường sinh tồn mà còn trở thành điểm tham quan đặc biệt. Làng Atuleur, treo mình giữa trời và vực sâu, trở thành minh chứng sống động cho khả năng thích nghi bền bỉ của con người trước những giới hạn khắc nghiệt nhất của tự nhiên. Nhà nguy hiểm bên rìa vách đá, Bolivia. Trên cao nguyên Bolivia, tại khu vực Lomas của thành phố El Alto, tồn tại một khu dân cư khiến bất kỳ ai lần đầu nhìn thấy cũng phải rùng mình. Người dân ở đây dựng nhà ngay sát mép vách đá gần như thẳng đứng, phía sau hầu như không còn bất kỳ khoảng đệm an toàn nào. Chỉ cần một bước trượt chân nhỏ, vực sâu hàng chục, thậm chí hàng trăm mét sẽ mở ra ngay trước mắt, không hề có cơ hội sửa sai. Những ngôi nhà này bám chặt vào sườn đất đã bị phong hóa nặng, nơi nền địa chất chủ yếu là đất sét và cát rời rạc, cực kỳ dễ sạt lở. Từ xa nhìn lại, các khối nhà nhiều màu sắc rực rỡ trông như những mảnh Lego treo lơ lửng giữa không trung. Mong manh đến mức chỉ một trận mưa lớn kéo dài hay một rung chấn nhẹ cũng đủ khiến cả mảng vách đá sụp xuống bất cứ lúc nào. Điều đáng sợ hơn cả là đây không phải khu vực bỏ hoang hay phế tích. Bên trong những ngôi nhà ấy vẫn diễn ra cuộc sống thường ngày, bếp lửa đỏ lửa, quần áo phơi sát mép vực, trẻ em ngủ và chơi đùa chỉ cách khoảng không trống rỗng vài bước chân. Không có khảo sát nền móng, không có lan can hay hàng rào bảo vệ,
ranh giới giữa nơi ở và vực sâu gần như không tồn tại. Các chuyên gia địa chất đã nhiều lần cảnh báo rằng khu vực này gần như không có khả năng chịu tải, đặc biệt trong bối cảnh mưa lớn ngày càng dày đặc do biến đổi khí hậu. Năm 2024, lũ bùn từng tràn qua khu vực, khiến một số ngôi nhà sụp đổ hoàn toàn và gây ra thương vong nghiêm trọng. Dù vậy, không ít cư dân vẫn kiên quyết từ chối rời đi, đơn giản vì họ không có nơi nào khác để chuyển đến. Những ngôi nhà bên rìa vách đá ở El Alto vì thế không chỉ là những công trình cực kỳ nguy hiểm, mà còn là tấm gương phản chiếu một thực tế tàn khốc của nghèo đói đô thị khi con người buộc phải đánh đổi sự an toàn, thậm chí cả mạng sống, chỉ để có được một chỗ trú thân giữa thành phố. Chung cư Ponte City, Nam Phi. Ponte City từng được kỳ vọng là biểu tượng của tương lai đô thị Nam Phi, tòa nhà hình trụ cao 173 m, 54 tầng, nằm ở khu Hillbrow, Johannesburg, hoàn thành năm 1975. Thiết kế nổi bật với lõi rỗng ở trung tâm, cho phép ánh sáng tự nhiên chiếu xuống từng căn hộ. Thời kỳ đầu, nơi đây là không gian sống của tầng lớp thượng lưu, nhưng khi bối cảnh xã hội thay đổi, cư dân cũ rời đi, mật độ người ở tăng nhanh ngoài kiểm soát, cơ sở hạ tầng xuống cấp, thang máy hỏng hóc, hành lang thiếu ánh sáng, khiến tòa nhà dần mất đi hình ảnh ban đầu. Phần lõi trung tâm, vốn để lấy sáng, bị biến thành khu chứa rác trong giai đoạn quản lý lỏng lẻo, tạo nên những câu chuyện đô thị mang màu sắc ám ảnh. Có thời điểm, số người sinh sống vượt xa thiết kế ban đầu, gây quá tải toàn bộ hệ thống điện nước. Bước sang thế kỷ 21, chính quyền và nhà đầu tư đã nhiều lần cải tạo Ponte City, hướng tới căn hộ cho giới trẻ và sinh viên. Dù diện mạo đã thay đổi, tòa nhà này vẫn được xem là biểu tượng cho những thăng trầm của đô thị hiện đại và dấu ấn lịch sử khó xóa nhòa. Nhà vong linh Guanajuato, Mexico. Guanajuato được mệnh danh là thành phố sắc màu nhất Mexico. Những ngôi nhà đỏ, vàng, cam, xanh phủ kín sườn đồi, tạo nên khung cảnh như một bảng màu đổ nghiêng. Thành phố hình thành từ thời khai thác mỏ bạc, nằm trong thung lũng dốc, nơi mỗi ngôi nhà đều phải tranh nắng với hàng xóm. Màu sắc ở đây gắn liền với văn hóa truyền thống, đặc biệt là lễ ngày của người đã khuất, Dia de Muertos. Với người dân, cái chết không phải kết thúc, mà là một trạng thái khác của sự tồn tại. Vì thế, nhà cửa được sơn rực rỡ như cách tôn vinh sự sống và ký ức. Bên trong khu phố cổ, lối đi nhỏ hẹp, nhà sát nhà, đời sống diễn ra chậm rãi và gắn kết. Tuy nhiên, phía sau vẻ đẹp ấy vẫn là thực tế kinh tế không ổn định của tầng lớp lao động. Chính sự pha trộn giữa khó khăn và sáng tạo này đã tạo nên bản sắc riêng, giúp Guanajuato được UNESCO công nhận là di sản thế giới. Trái ngược hoàn toàn là các khu nhà xã hội xây dựng đồng loạt như dự án Infonavit, nhà giống hệt nhau, màu sắc lặp lại, xa trung tâm, thiếu tiện ích. Các nghiên cứu đô thị cho thấy, không gian sống đơn điệu có thể làm giảm cảm giác gắn bó của con người. So với chúng, Guanajuato chứng minh rằng bản sắc và màu sắc không chỉ để nhìn, mà còn để con người cảm thấy mình đang thực sự sống. Bát Giác Long, Ai Cập. Nhìn từ trên cao, Bát Giác Long của Ai Cập giống một bông hoa kim loại nở giữa sa mạc. 8 khối nhà đối xứng tỏa ra từ trung tâm, bề mặt phản quang, tạo cảm giác như một công trình đến từ tương lai. Ít ai biết, đây không phải điểm tham quan, mà là một trong những cụm kiến trúc hành chính, chỉ huy lớn nhất của Ai Cập, nằm gần thủ đô hành chính mới. Cấu trúc của công trình được thiết kế xoay quanh một lõi trung tâm, từ đó 8 hành lang dẫn tới các khối chức năng. Cách bố trí này giúp tối ưu liên lạc và kiểm soát, nhưng đồng thời tạo ra cảm giác không gian rất khép kín. Khi bước vào khu trung tâm, mọi ánh nhìn đều bị hút về một điểm, âm thanh dội lại nhiều lớp, khiến con người dễ cảm thấy nhỏ bé giữa kiến trúc đồ sộ. Hình bát giác trong văn hóa Ai Cập cổ thường gắn với chu kỳ và trật tự, nên công trình này mang vẻ trang nghiêm, lạnh và gần như không có yếu tố trang trí mềm. Khu vực xung quanh được kiểm soát nghiêm ngặt, tách biệt rõ ràng với đô thị bên ngoài. Với người ngoài, đây là biểu tượng của quyền lực hiện đại. Còn với những người làm việc bên trong, không gian ngăn nắp đến từng chi tiết đôi khi tạo ra áp lực vô hình, như đang sống trong một cỗ máy vận hành hoàn hảo nhưng không cảm xúc. Quetta, Pakistan. Ở phía tây nam Pakistan có một thành phố cao nguyên tên Quetta, thường được gọi là thành phố trái cây. Nằm ở độ cao hơn 1.600 m, Quetta được bao quanh bởi các dãy núi lớn, khí hậu mát mẻ, đất đai thích hợp trồng táo, đào, mơ và nho. Nhìn từ xa, nơi này giống một thung lũng yên bình được thiên nhiên ưu ái. Tuy nhiên, địa hình khép kín cũng khiến Quetta trở nên cô lập. Đây là trung tâm của tỉnh Balochistan, khu vực có điều kiện kinh tế khó khăn nhất cả nước. Cơ sở hạ tầng thiếu đồng bộ, dịch vụ công hạn chế, nhiều khu dân cư vẫn thiếu điện, nước và không gian sinh hoạt đạt chuẩn.
Việc làm khan hiếm khiến phần lớn người dân phải sống dựa vào lao động ngắn hạn hoặc nông nghiệp quy mô nhỏ. Quetta còn nằm trong vùng địa chất hoạt động mạnh, nhiều công trình cũ không được xây dựng theo tiêu chuẩn chống rung lắc, điều này làm rủi ro thiên nhiên trở thành nỗi lo thường trực. Thành phố vì thế mang hai gương mặt đối lập, ban ngày là cao nguyên đầy nắng, vườn cây và bầu trời xanh, nhưng phía sau là cảm giác mong manh, thiếu an toàn và khó dự đoán. Quetta không thiếu tiềm năng, nhưng sự kết hợp giữa địa lý khép kín, kinh tế trì trệ và hạ tầng yếu khiến nơi đây trở thành ví dụ điển hình cho việc thiên nhiên hào phóng không đồng nghĩa với cuộc sống dễ dàng. Tòa nhà nghiên cứu công nghệ tính toán điện tử Moskva, Nga. Ở phía nam thành phố Maxxeova tồn tại một công trình rất lạ, một tòa nhà chọc trời nằm ngang. Tòa nhà trung tâm nghiên cứu công nghệ tính toán điện tử dài gần 736 m nhưng chỉ cao khoảng 6 đến 7 tầng. Được xây dựng vào thập niên 1970, thời kỳ Liên Xô đẩy mạnh nghiên cứu máy tính và hàng không. Ý tưởng của kiến trúc này là lấy cảm hứng từ các cao ốc phương Tây, nhưng xoay chiều phát triển theo chiều ngang. Nếu dựng đứng, chiều dài của nó tương đương một tòa tháp hàng trăm tầng. Nhìn từ bên ngoài, khối nhà màu xám kim loại kéo dài bất tận dọc theo con phố, gần như hòa vào đường chân trời, mang đúng tinh thần lạnh và nặng tính kỹ thuật của kiến trúc Xô Viết. Bên trong, công trình được chia thành nhiều khu với 12 lối vào, hành lang kéo dài liên tục, ánh sáng tự nhiên khó xuyên sâu vào lõi, khiến không gian luôn mang cảm giác trầm và kín. Thời còn hoạt động, các kỹ sư từng dùng xe đạp hoặc xe điện để di chuyển trong nội bộ. Ngày nay, một phần được cải tạo thành văn phòng và khu ở, giống như một con phố trong nhà không có điểm kết thúc. Tòa nhà quá dài khiến việc bảo trì, sưởi ấm và kết nối hạ tầng trở nên phức tạp. Người sống bên trong thường mô tả cảm giác cô lập, hàng xóm hiếm khi gặp nhau, âm thanh bước chân vang xa trong các hành lang dài. Dù không còn giữ vai trò trung tâm nghiên cứu, công trình này vẫn là dấu tích rõ ràng của một thời đại tin vào quy mô, lý tính và sức mạnh công nghệ. Sân vận động Osaka, Nhật Bản. Sân vận động Osaka từng là biểu tượng thể thao của thành phố, nơi hơn 30.000 khán giả hòa vào không khí bóng chảy sôi động. Công trình được khánh thành năm 1950 trên nền một nhà máy cũ bị phá hủy trong Thế chiến thứ hai do kiến trúc sư Itakuza Junzo thiết kế. Không chỉ là sân đấu, nơi đây còn là trung tâm tinh thần của Osaka, từng tổ chức những sự kiện âm nhạc quy mô lớn và là sân nhà của đội Namkai Hawks. Sau khi đội bóng rời đi năm 1988, sân vận động nhanh chóng rơi vào trạng thái trống vắng. Nhưng thay vì bị bỏ hoang, nơi này bước vào một thử nghiệm đô thị hiếm có. Năm 1991, toàn bộ sân được cải tạo thành không gian trưng bày nhà ở, thảm cỏ biến thành đường nội khu. Giữa lòng khán đài xuất hiện các căn nhà phong cách phương Tây, vườn nhỏ, bãi đỗ xe và đèn đường, trông như một khu dân cư hoàn chỉnh. Tuy nhiên, đó chỉ là thành phố không người, những ngôi nhà đều đóng kín, không sinh hoạt, không dấu vết đời sống. Khán đài vẫn còn, nhưng thay vì cổ động viên, nó bao quanh một khu dân cư mang tính trình diễn. Nhiều người khi nhìn ảnh lần đầu đều tưởng đây là khu biệt thự bị lãng quên, trong khi thực chất chỉ là mô hình triển lãm cho xu hướng nhà ở tương lai thời bấy giờ. Thử nghiệm này kéo dài vài năm rồi kết thúc, sân Osaka đóng cửa hoàn toàn năm 1998 và bị tháo dỡ vào năm 2000. Trên nền cũ nay là khu phức hợp Namba Parka ES sôi động, sân vận động Osaka vì thế trở thành một lát cắt đặc biệt của lịch sử đô thị, nơi kiến trúc từng mang hình dáng nhà ở, nhưng lại thiếu vắng hoàn toàn sự sống. Cửu Long Thành Trại, Hồng Kông. Cửu Long Thành Trại ban đầu chỉ là một pháo đài nhỏ từ thời nhà Thanh, nhưng do vị trí pháp lý mập mờ giữa Trung Quốc và Anh, nơi đây dần trở thành vùng gần như không chịu sự quản lý trực tiếp nào. Từ đầu thế kỷ 20, dòng người nhập cư và lao động nghèo đổ về, khiến khu vực này phát triển theo chiều thẳng đứng trên diện tích chỉ khoảng 2,6 ha. Đến thập niên 1980, có hàng chục nghìn người sinh sống trong khối bê tông dày đặc này, tạo nên mật độ dân cư cao nhất từng được ghi nhận. Nhà cửa xây chồng lên nhau, lối đi hẹp đến mức chỉ đủ một người lách qua, ánh sáng và gió gần như không lọt xuống tầng thấp, tường ẩm ướt, dây điện và ống nước đan chằng chịt như mạng nhện. Dù điều kiện sống cực kỳ chật chội, bên trong thành trại lại hình thành một xã hội tự vận hành. Có cửa hàng nhỏ, quán ăn, tiệm cắt tóc, phòng khám tư nhân và trường học quy mô gia đình. Mái nhà trở thành không gian hiếm hoi để trẻ em chơi đùa và người lớn phơi đồ. Ban đêm, ánh đèn từ hàng nghìn ô cửa sổ khiến toàn khối kiến trúc giống như một tổ ong khổng lồ. Tuy nhiên, sự thiếu quản lý cũng kéo theo nhiều vấn đề về an toàn, vệ sinh và hạ tầng. Hệ thống thoát nước và phòng cháy gần như không tồn tại, các khối nhà cơi nới chồng chéo khó kiểm soát. Dù vậy, với nhiều người không đủ khả năng thuê nhà bên ngoài, thành trại vẫn là nơi trú ngụ duy nhất. Năm 1993, chính quyền Hồng Kông bắt đầu giải tỏa, và đến năm 1994 toàn bộ khu vực bị tháo dỡ.
Ngày nay, trên nền cũ là công viên Cửu Long Thành Trại yên bình, ít ai còn nhận ra nơi đây từng tồn tại một thành phố dày đặc, hỗn độn nhưng đầy dấu ấn về khả năng sinh tồn của con người trong điều kiện cực hạn. Trong 10 nơi cư trú kỳ lạ nhất thế giới mà chúng tôi vừa giới thiệu, đâu là nơi khiến bạn ấn tượng nhất? Hãy để lại bình luận bên dưới để chia sẻ suy nghĩ của bạn. Nếu bạn yêu thích video này, đừng quên nhấn like, đăng ký kênh và chia sẻ cho bạn bè. Cảm ơn bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại trong tập tiếp theo.